Từ nhỏ cho tới lớn, ai cũng có mơ ước, mộng tưởng để mà ôm ấp ủ, để mà theo đuổi. Dạ, và ước mơ của Rick và Lewa đó chính là về quê ăn Tết mà không bị hỏi bao giờ cưới. Dầu dạ đừng nói nữa xin ông bà, đang đầu năm mới con xin đừng nói nữa xin cô gì. Khi nào mới cưới con ơi đừng nói nữa xin mọi người. Bao thằng trong xóm vẫn chưa thèm lấy vợ, cớ sao bắt con đi lấy vợ. Tết này vẫn chưa lấy vợ. Con xin ông bà lẫn cô bác chú gì luôn, lấy vợ sớm để người yêu chưa thấy đâu mà lại bắt lấy vợ luôn, lấy vợ sớm để thằng kia không lôi thôi đừng có cái không thân đẹp luôn, lấy vợ sớm để phải kiếm ngay đứa nào về ra mắt ông bà luôn, sống chung với các thầy. Chà ngóng đợi, xin cho ta ngay thằng mày làm gì thì làm đừng để ông bà bố mẹ mày cú lên. Oh no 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 no. Hàng xóm mới sang chơi nhà, chơi nhà. Bao giờ mày cưới nhớ mời. Một lần nữa cháu xin thưa là, gấu con chưa có lấy đâu thiệp cưới cháu được cô à. Lấy đâu ra? Hay mày chỉ thích con dài mày bóng à? Hóa ra bấy lâu mày bóng à. Lều lều ô la la, trẻ lớn bé từ trên xuống dưới chỉ mặt gọi tên thằng bé xong hỏi một câu bao giờ mày cưới. Nhưng mà cháu vẫn còn trẻ tính tình vẫn còn rất là ham chơi, chẳng may dính phải diễn nợ một cái là coi như mất hết luôn cả nửa cuộc đời. Cũng coi là số, cũng coi là số. Ô na na, ông bà dạy dỗ là con phải cố, là con phải cố. Ô na na, nhưng mà cháu vẫn chưa muốn làm bố, chưa muốn làm bố. Ô na na, ba mẹ mất thế khác gì là đố, ba gì là đố. Đánh đố à. No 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 no, đã có ai đầu đầu âu âu. Xin cả nhà đừng động vào đúng cái nỗi đau. Ai ai cũng dục là phải cười mau. Bố mẹ sợ con ế, hàng xóm lại cười chê. Con thì cũng biết thế cho nên con sợ về quê. Cô dì chú bác thì bảo là lấy vợ đê. Thế sang năm chưa có bạn gái thì đừng có vác mặt về. Thất bại ê chê, trách nhiệm nặng nề. Mới tìm đâu ra một em gái mà có tướng phu thê. Thôi con xin bố mẹ, con xin lập lời thề. Bao giờ bác sĩ cho cưới thì con cưới luôn một rể. Đừng nói nữa xin ông bà. Đang đầu năm mới con xin đừng nói nữa xin cô gì. Khi nào mới cưới con ơi đừng nói nữa xin mọi người. Xin cô gì. Bao thằng trong xóm vẫn chưa thèm lấy vợ, lấy cớ sao bắt con đi lấy vợ. Lấy Tết này vẫn chưa lấy vợ. Yeah, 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 yeah. Tết này vẫn chưa lấy vợ. Ok, ok.